các bạn. Thì ở video trước mình đã tạo một cái To-do app bằng HTML và CSS cơ bản. Thì hôm nay mình sẽ config lại cái này bằng Bootstrap. Ok. Ở đây Bootstrap thì trước tiên mình sẽ phải start template. Bắt đầu để sử dụng cái Bootstrap thì mình sẽ chèn cái link này và chèn cái link này, thì mình sẽ copy hết. Ok, copy và mình pass xuống phía dưới. Những cái này không cần thiết mình bỏ đi các bạn. Và tiếp theo thì mình sẽ copy cái main của mình, copy this, format lại. Ok, thì bây giờ các bạn có thể thấy rằng là nó đã trở về như thế này. Thì đầu tiên mình cần phải làm tương tự, đó là cái form. Mình sẽ vô search vào form control for input, thì mình sẽ lấy input group. Mình sẽ lấy một cái, ví dụ như cái này. Ok, gán vào input group. Ok, bỏ cái này đi. Rồi, giờ của mình chỉ còn như thế thôi. Quay lại xem. Thì nó đã dàn rộng lên luôn các bạn. Thì mình sẽ phải chỉnh cái thằng, mình sẽ thêm một cái này vô, class container, xem. Ok, nó sẽ bỏ hai bên lại. Rồi, để mà nó cắt ở bên trên đó, thì các bạn sẽ thêm này vô class. Tiếp theo thì mình sẽ chỉnh cái list group. Mình sẽ chỉnh này, copy paste thôi các bạn. Check first. Ok, quay lại xem. Thì đây, mình có dấu dạng như thế này. Ok,
Cảm ơn các bạn đã xem.